Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai. Chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Bây giờ là 2 giờ sáng và mình đang ở nhà của anh Chợ ở Bún Bình Thiên. Không biết mọi người có nhớ anh Chợ không? Khoảng tầm 2 năm mấy trước mình có quay một clip anh Chợ dẫn mình đi bắt cá trong Bún Bình Thiên. Và bây giờ mình đã quay trở lại rồi đây. Và lát nữa mình và anh Chợ sẽ đi lên ghe, lên xuồng. Và hôm nay sẽ đi giăng lưới. 2 giờ sáng sẽ giăng tới khoảng 6-7 giờ sáng mới tới nhà, mới về tới nhà. Bây giờ mình sẽ dẫn mọi người lên ghe và đi giăng lưới cùng anh Chợ nha. Ảnh đang ở tuốt đằng xa. Hết mùa nước nổi rồi cho nên mọi người sẽ thấy là nước ở đây trên Bún Bình Thiên đã cạn dần. Chứ mà bình thường mùa nước nổi là cái chỗ mình đang đi nè, nó sẽ là nguyên cánh đồng nước luôn chứ nó không phải khô như vậy đâu. Trên kia thì người ta đi ngủ hết rồi. Ở đây người ta trồng rau muống ha. Ủa không phải, này cỏ cho bò mà. Cỏ cho bò. Nhìn tưởng rau muống. À, ghe đây. Em bỏ dép trên bờ luôn ha. Ok, dạ. Mình là giỏ xanh hay là giỏ cũ? Dạ. Cẩn thận ha, chưa ba tin. Ê, nó đang chạy ra. Dạ. Mà một đêm vậy là mình hên thì mình được 10 ký trở lên. Còn xuôi thì được vài ký, còn nếu mà xuôi nữa thì ít luôn. Ít luôn, 20 ký, 1-2 ký chừng á. Dạ. Mũi ghê ha anh. Mũi lắm. Mũi mà kiểu đen con luôn, nó bay vòng vòng nè. À, hy vọng là hôm nay có em thì sẽ dính nhiều cá. Hôm nay thì gió kiểu hiu hiu thôi, không biết mọi người có nghe được tiếng gió không? Chứ ngồi ở đây rất là mát. Bình thường mà mình ra giữa sông vậy chắc cũng đỡ mũi hơn mà đúng không anh? Cũng có mũi nhưng mà ít hơn ở trên bờ ha, mé bờ. Ít hơn mình đậu. Nghĩa là đi mặn nhiều hòa nó ít hơn. Với lại có gió thì nó đỡ. Có gió thì ít. Giờ đi lên có cái chảnh thả dài xuống. Dạ dạ. Ủa cái này luôn. Rồi khỏi lưới ổng. Dạ. Bây giờ mình đang kiếm chỗ để đậu lại ha. Chỗ bủa. Dạ. Thông thường thì ở đây khoảng tầm 1-2-3 giờ sáng thì sẽ có mấy cô chú ra giăng lưới như vậy. Thì mọi người sẽ thấy ở xa xa sẽ có những cái xuồng. Nhưng mà chắc bủa dài cục mà. Không bủa hết đâu. Cái bún thì nó dài khoảng tầm 4 cây số. Rồi mình chạy ra giữa bún thì nhà anh Chợ thì nằm ở đầu bún. Là khoảng 2 cây số thì ra được cái chỗ để mà giăng lưới. Mọi người có thắc mắc vì sao mà 2 giờ sáng giăng mà tới 6-7 giờ sáng mới về không? Mất 4-5 tiếng. Tại vì để mà giăng lưới được có cá là phải mất khoảng 1-2 tiếng để giăng, xong rồi chờ 1 tiếng 2 tiếng xong rồi đi dỡ lưới. Thì tổng thời gian nó sẽ mất 4-5 tiếng của mình.
Đồ nghề thì nãy anh để phía dưới cái xuồng. À bây giờ cái cục đó là giống như cục đá hả anh? Cục đá cho nó cố định nữa ha. Xong rồi mình sẽ có mấy cái chai này để cho nó làm phao nổi. Bây giờ bắt đầu thả. Một cái tay lưới này của mình dài bao nhiêu vậy anh? Một cục này là 5 tay nè, một tay là cục nhất là 70 mét á. Một tay lưới 70 mét mà cục đó 5 tay. Cục 5 tay 350 mét à. 350 mét. Wow, là một cái bịch này đấy ha. Cục đó. 350 mét. Dữ ta, dài dữ ta. 5 con lưới là khoảng 200.000. 200.000 là một tay. 200, dạ. 250. Dạ. Vậy thì 5 cái tay mình đang dăng này khoảng tầm triệu á. Triệu mấy á. Triệu mấy tiền lưới. Triệu mấy tiền lưới là khi mà đóng luôn hoàn thành luôn á. Dạ dạ. Triệu mấy á. Ôi chấm lưới là có mấy triệu không á. Thì cũng tiền vốn vô trong đó hết. Nhưng mà lưới này cá thì thường nó dính vô thì gỡ nó cũng dễ chết đúng không anh? Dễ chết đó. Dễ chết nên cũng khó mà rộng, sáng mày bán liền. Xé lưới mà. Xé lưới luôn hả? Cho con cá nó sống bán được giá hơn hay sao? Là dính con rồi xé. Dạ. Con nào gỡ ra được thì gỡ, còn nào con gỡ nhìn hầu như là 10 con xé hết chín rồi. Hư lưới hết. Lưới mà còn mặt còn dính, lo gì. Còn lỗ là còn dính. Còn lỗ còn dính. Cũng có lý. Dính xé luôn. Một dàn lưới diện lẽ mặt từ gì chân lẽ nó cá nó tìm chặn cái lỗ gách nó đi, chặn lỗ gách nó chui thì cho nó đi chứ sao vậy, đúng không? Có lý đúng không? Đúng. Đây, và cuối cùng thì đã xong được một cục lưới đầu tiên. Mình lại cột vô. Mình nối vô ha. Nối vô cục tiếp. Ủa vậy là nó dài hơn 350 mét luôn. Bổ hoài, bổ nào hết lưới nghỉ. Là nguyên một cái nguyên một cái dàn dài ra luôn. Nấu bổ hoài. Nhiều khi có chỗ thì mình cũng bổ tới hoài. Còn không có chỗ thì mình ngưng mình giục cục đá. Mọi người sẽ nhìn thấy trên cái lưới sẽ có mấy cái cục phao trắng trắng. Đấy. Để thấy rõ không? Thì lưới nó sẽ có hai phần. Ở phía đáy lưới nó sẽ có mấy cục chì nhỏ nhỏ để mà nó kéo cái lưới chìm xuống. Và ở phía trên sẽ có mấy cục phao trắng trắng như mọi người mới thấy lúc nãy. Nó sẽ nổi lên thì nó sẽ làm cho cái lưới nó nằm ở phía đáy nhưng mà nó vẫn nổi lên, tạo thành một cái vách tường ở phía đáy xong thì cá nó chạy ngang thì nó bị dướng vô lưới. Cái tháng mà cá nhiều nhất á là cái tháng mùng 10 tháng 10, lối mùng 10 tháng 10, mùng 10 tháng 11, 25 tháng 10, 25 tháng 11 rồi đó. Để tầm nó như là nước ra đúng không anh? Là nước lên rồi thời gian nước nổi rồi. Nước nổi. Nước rút lại á. Đúng rồi, nước ra đó mình gọi nước ra. Thì cá ở trong đồng nó chạy ngược ra sông á thì lúc đó thì nhiều cá. Nó gom xuống sông. Dạ. Ví dụ vậy. Cái tháng đó là cái tháng nước nó tràn lên rồi cá nó theo rồi nước nó rút lại rồi cá nó rút ra. Nãy mọi người nghe anh Chợ nói là có cái mùa mà tháng 10, 11 âm lịch là nước lên của mùa nước ra, là ở miền Tây sẽ có mùa nước nổi. Thì cá nó sẽ bắt đầu tầm tháng 7, tháng 8 thì nước lên thì cá nó sẽ vô đồng nó đẻ trứng. Thì tầm 2-3 tháng sau, tầm tháng 10, 11 á thì cá nó lớn, thì tới cái con nước á, là tới cái khi mà chăn nó tròn rồi nước nó lên á, thì cá bắt đầu từ trong đồng nó lớn rồi nó bơi ngược ra sông. Thì cái mùa đó ở đây bà con gọi là mùa nước ra, là cái mùa mà nhiều cá nhất của mùa nước nổi. Đó, bây giờ thì đã xong hết 4 cục lưới. Thì anh Chợ sẽ bắt đầu cột cái phao vô rồi neo đá luôn ha anh. Dạ, neo cục đá xuống để xong sẽ kiếm một cái nơi chân thật gió mát ngồi nghỉ chờ xíu cho cá nó chui vô lưới rồi mình đi dỡ lên. Đấy,
Đó là cái phao tự chế bằng mấy cái vỏ chai nước ngọt. Mình đi từ bờ bên kia qua tới bờ bên đây luôn. Đây mọi người có thể thấy cái khu bên đây người ta đang trồng rau nhút, xa xa đó là rau nhút á, nguyên một dãy luôn. Nó là giăng cái này lại để chặn cho lục bình nó đừng có trôi vô. Mình gói ăn đãi cho ruột. Bữa thì mua bắp, chiều có gì nó mua nấy. Cứ chiều mua xong rồi đem vô để sáng sớm. Vì anh đi nên thôi. Bữa nào nó không mua tao lấy mì đem ra. Xong rồi mình sẽ chờ khoảng bao nhiêu lâu nữa mình sẽ dỡ? Nửa tiếng nha. Nửa tiếng à? Giờ 4 giờ 4 rưỡi mình sẽ dỡ. Dỡ khoảng tầm tiếng rưỡi 2 tiếng là xong. 2 tiếng mấy. 2 tiếng mấy dỡ hay lâu hơn để gỡ cá. Hy vọng là nhiều cá để mà mình ngồi. Rồi, bây giờ sẽ bắt đầu đi dỡ lưới. Không nổi cả. Đây, mọi người thấy xa xa cái cục trắng trắng đó là cái phao của mình. Không biết mọi người có nghe rõ không? Có cái tiếng vang vẳng phía xa xa là người Chăm theo đạo Hồi họ đang khoảng 5 giờ sáng là họ cúng lễ, đọc kinh Koran. Mấy cái chỗ mà nhà thờ Hồi giáo á. Cho nên mình đang ở giữa Bún Bình Thiên, giữa hồ, mình vẫn còn nghe cái tiếng kinh nó văng vẳng. Giờ mình dỡ cục đá lên trước. Dính không? Dạ. Có mấy con rồi kìa. Cái con nhỏ quá vậy. Kìa kìa. Cũng bự vậy bộ. Cái này cũng bự mà. Lại lưới thưa mà. Lưới 5 phân rưỡi rồi. Lưới 5 phân rưỡi là lưới lớn đó hả? Dạ. Dạ. Như vậy là được hay là sao không anh? Dính gì là dính bọng nè. Là cũng bộn đúng không? Em
Nghe em cũng mừng á. Đợi nó dính Cá cốc cá cốc. cũng bự bố. Cũng được. Chắc hôm nay là do có em nên hên đó anh ơi. Nếu dính gì là gai gì là có lý á. Dạ. Ôi nó kêu luôn kìa. Ép hơn còn á. 2 con luôn hả? Mọi người có nghe con kêu, con ếch nó kêu ọc ọc không? Cá cốc. Lộn, con cá cốc nó kêu ọc ọc. Y chang như tiếng con ếch luôn á. Kêu cốc không. Rồi. Con này thịt ngon không anh? Cá này cá sức mà. Xuất khẩu hả anh? Dạ. Cá này thì nó hơi rẻ, cá đó lượng quán 70.000 ký á. Dạ. Còn mà nó ví dụ như 700-800 g một con là 101-120. Dạ nếu con bự thì là 101-120 ký. Mà con 1 ký mấy là từ 140-150. Dạ. Nó vậy đó. Cá này cũng ấy cũng sức cái nè. Cá này cá ký con nếu 1 ký là con 100 ký luôn 100.000. Dạ. Ét này nè. Này loại nhỏ thôi. Cái tháng kia anh dằn lưới 9 phần á. Dạ. 9 con là 1 ký mấy. Dạ. Đấy. Mà con đó nó kêu ọc ọc luôn ha. Chính nó nè. Cá rảnh. Còn cái giống nó né. Nó vô đâu. Cái này là số ít thôi. Ồ, cái dải nữa chứ. Nhỏ mới vô lớn không nhỏ là ngu á. Dạ. Nhỏ ngu dễ gạt được cá không gì. Ơi trắng bóc luôn kìa. Cá ép nữa. Nãy giờ cá ép với cá cốc không à? Sáng vô con tôm dùng 300 g cho quay cái coi. Được tôm hoài á. Đâu giờ em coi con cá đây. Cái dãy nó sáng trưng vậy. Cá ép. Cá này còn tí mấy nè. Cá ép là nó có kêu ép không anh? Không. Rồi. Tao nuôi á. Cá gì chút bự bộn á. Cá gì chút bự á. Kìa. Một em cá mè dinh. Cá này biết lưới mấy không? Chắc là lưới 6 lưới 7 thôi. Lưới 9 phần á. Dạ. Vậy cũng coi như là hên rồi. Lưới 9 phần mới dính nó. Này nó gói cá bự nó. Giờ nó rối vô trong thì nó đâu có vô được lỗ đâu. Nó đâu có dính được mặt đâu có gói. Lưới này vẫn dính hết trơn mà, dính bình thường, gói hết. Cá này thì có nước xé thôi chứ đừng nào đâu gỡ. Dạ. Xé lưới mới gỡ được. Cá mè dinh này thì em thấy người ta chiên giòn hoặc là kho lạc. Mà cũng hơi xương đúng không anh? Chưa. Xương không à? Đúng không? Như cá rảnh vậy. Con này hồi xưa nhà em là chỉ có chiên giòn là ngon nhất, là ăn được cả xương của nó, chứ còn không là nó xương ngang xương dọc xương chữ Y luôn. Mình khứa nó ra. Dạ. Khứa ra đỡ xương. Dạ. Khứa ra rồi là chiên hay anh làm gì? Nấu canh chua. Nấu canh chua. Kho được như mình. Nhưng mà con cá mè dinh đó thì anh bán được nhiêu ký? Nó dinh đó hả? Dạ. 50-60 cũng thấp. Ở đây thì bán giá đó là hơi có giá rồi đó chứ. Dạ. Ráng dính dài con tôm càng xanh. Đây mọi người thấy không? Ở đây thì mọi người sẽ giăng lưới kiểu cứ nối dài nhiều khi 1-2 ngàn mét lưới luôn. Và lưới thường nó chồng chéo lên nhau. Nhiều người mà. Dạ. Ai mà giăng trước thì lưới nằm ở dưới. Còn mà đó bây giờ phải lồng xuống dưới để lưới của người ta. Ai mà giăng sau thì lưới nó sẽ nằm bên trên. Cho nên khi mà gỡ thì phải chịu khó luồn. Bữa lòn lưới quạo luôn á. Bữa nay là thấy ít người dân á. Nước này ít cá người ta ít làm. Dạ. Giờ ít ha. Cái khúc này hơi ít.
Dính nguyên con cá cây luôn. Tôm càng xanh rồi coi thú vị rồi. Cá của tôm rồi ha. Dạ. Ở đây thường anh có hay dính tôm càng xanh không? Dính hoài gì con 200-300 g mà. Dạ. 300 mấy gram là bự rồi. Dạ. Bự khủng lồ đó. Bự rồi, 3 con ký là bự á, 4 con ký là bự rồi. Đừng mơ ước trở thành ước mơ nha. Nguyên con cá luôn kìa. Vinh ha. Nãy giờ mình dính hơi nhiều cá mè vinh. Tiêu á. Cá này muốn ăn cá này là ở đây ở chợ đó là có cá này nè. Cá thiên nhiên á. Dạ, người ta cứ bắt xong người ta lại cái ngã ba đó người ta bán. Rồi bán. Dạ. Còn ở ngoài cái chỗ này ra đâu còn chỗ nào, chỉ có tháng kia thôi. Cái tháng nước đổ thôi mới có cá này ăn thôi. Giờ cá nuôi không mà ít cá sông lắm. Mấy chỗ khác rồi tháng này nó khô nước hết trơn đâu có làm được đâu. Chỉ có ở đây thôi, ở đây sống cái nghề này quanh năm biết bán. Mà ở đây mình có quy định hay gì cho cái việc mà mình bắt vậy không anh Chợ? Bây giờ điện á là cấm tuyệt đối vậy đó. Cấm tuyệt đối dùng điện. Điện sử dụng qua điện là cấm tuyệt đối. Kiểu mình chỉ là lưới hoặc chài. Còn lưới chài câu này đó là bình thường, nhưng mà hồi lúc mấy năm trước á thì chính nhà nước mình á có muốn bảo tồn cái thủy sản á. Dạ. Rồi tới dịp lễ 2 tháng 9 mấy ổng chở cá lên đây mà ổng thả nè. Dạ cũng có thả con giống. Thả rồi như thời gian thả đó là cấm á. Cấm không cho mình làm á. Để cho nó lớn. Nhưng mà làm có kích cỡ của mấy ổng á. Nhiều lưới mình cũng phải bao nhiêu phân trở lên. Lưới nhiều phân trở lên mà làm đúng kích cỡ mà ổng chuyện mà ổng không có ấy bằng làm mà ấy là không được. Cũng lấy hết. Nguyên con tôm càng cay luôn á. Mọi người có thấy ở phía xa xa kia mặt trời đang hồng hồng không? Trời đang sáng dần rồi đó, bây giờ là khoảng gần 6 giờ sáng thì mặt trời mới bắt đầu ló ló như vậy. Cũng an ủi. Phải dán lục bình ra thì mình mới kéo lưới được nữa. Này ký mấy? Này thất thu rồi. Giờ mình sẽ về lại ha anh. Về nha. Dạ. Chẳng có đổ. Giờ mình mang ra chợ ha anh. Đem ra chợ để bán. Em lên hồi 1:30. Dạ. Giới thiệu mọi người đây là vợ anh Chợ. Dạ.
Hồi lúc 2 giờ có nghe chó sủa là con đó. Dạ. 1,5. Thấy không, thấy ham không? Dạ. Cái gì chưa ăn cá linh cái gì? Em ăn cái gì cũng được, ảnh kêu là bằm chả gì đó. Bằm chả nó chua, bắt cái gì đinh nè, bà lột mau. Bữa nay có nấm dỗ Ký được rồi. Bà bắt cái anh Vinh nó dễ lột, bao lột. cái Vinh ăn gì? Cái rảnh đó. Cái rảnh đó. Mới dai cái Vinh dai gì? Cái cốc còn nó dai hết trơn à. Cốc á. Kìa cái cốc á. Ủa là hồi nữa chị ở chợ bán hả? Đi lên làm bán. Thì em đi ké với. Đi em. Rồi mình ăn cái gì? Ăn cái gì cũng được. Con cá lưỡi trâu. Bà nói dỗ bà ăn cái gì bà thì bà là bắt cá chả đi. Bà ăn cái linh nó chua không? Hỏi bà ăn cá anh Vinh nấu canh chua không kìa. Dạ, em ăn cái gì cũng được hết trơn. Bà làm gì nó ăn nấy. Lăn nè, 2 lăn cái lăn nè. Bà bắt cá bằng chả đâu. Bà sóc hoài mất đường, không thấy đường luôn. Sóc lên cái rảnh lên. Cái rảnh lợn hết trơn, nó sóc hoài. Đó. Đâu? Có dồ 2 3 con vậy. Cái dồ cái ép. Cá nó dò mà muối đi. Hôm nay là mình sẽ đi bán cá chung. Đi bán cá luôn. Chợ thì sát bên thôi, tới ngã ba kia là tới chợ rồi. Đồ cá ngon quá. Cái ngon mà, cái này tặng nó dở trà nữa nè. Cá đựng cá dở trà. Chạy gì nè. Chạy cái lăng á, chạy không? Chạy hả? Vinh. Cái linh nó mấy hả? Cái linh 40. Cái cốc này chị bán làm sao nè? Cái cốc hả? 40 nó bự. Thì đồng giá 39 ngàn. Cá anh Vinh ơi. Đây là người phụ nữ lập kỷ lục bán cá. Chưa đầy nửa tiếng bà đã bán sạch sẽ luôn. Nếu mà cá mà xịn là 10 phút là hết đúng không? Để dừng xe nha. Mọi người thấy ở đây người ta đang nấu nước mắm cá đồng. Phải nấu sôi lên xong rồi lọc lại. Cái mắm này chắc là ủ cũng lâu rồi nè. Thường sẽ ủ khoảng cả năm trời hơn. Càng ủ càng lâu thì nó sẽ càng ngon. Dạ. Xong rồi người ta sẽ nấu lên, xong rồi lọc lấy cái nước trong làm nước mắm cá đồng. Thường thì mình ăn nước mắm cá cơm, cá biển thôi, chứ cá đồng thì chỉ ở cái khu An Giang nè thì mới có nhiều. Mùa nước nổi mà cá dư là người ta sẽ đem đi làm mắm. Ngon dữ lắm. Bữa nay là có tổ chức là nấu ăn ở bên nhà. Sẵn quay cá linh với quay đồ ăn đám giỗ luôn. Ồ, có đám giỗ ở nhà hả? Đám giỗ ở nhà chị cúng nấy nè. Dạ. Lột da nữa. Dạ. Nó lột lắc mình lắc được cái đầu cái da đó. Nó bầm cái mình vớt ra. Cái ta lột da đó. Dạ. Đó. Đây là mớ cá lúc sáng lựa ra để mà làm chả. Lao văn kẻ. Chắc thiếu ngủ rồi. Thức nhiều. Thức tới 11, 12 giờ mới vô ngủ. Coi tiếng. Vô ngủ thấy dắt nó đi nữa rồi. Mà nó không bằng con cá thức lá. Dạ. Con ruồi. Mày dám giành đồ ăn của tao. Nghe nói mà cười trời. Con tí muối. Ê, qua nhà cô lấy hủ tiêu với ớt rồi coi tà ấy. Linh. Bỏ tiêu, bỏ bột ngọt, bỏ muối vô cho nó dai. Xong rồi lại trộn nhuyễn lên nữa. Gia vị vô.
chưa? Đây, hành ngọt. Bên kia là chả cá vừa bằm xong, đã trộn với lại muối, bột ngọt và tiêu. Đây là cá. Điều quan trọng nó sẽ có thịt heo bằm, Thịt đây. thịt heo xay. Cho vô ăn đi Văn. Để giả cho đều chứ, để mình lấy cái tay hơi mắc vệ sinh. Đây. Để miếng dầu ăn cho nó dễ giả. Giả ha, chứ không dám bóp ha. Lấy cái bao tay cho con hạt coi. Chứ dậu đó thôi mà dậu bao tay á mới lấy Bao được. tay đâu rồi? Chỉ kêu á là có quay phim, cho nên là giả vậy nhìn cho nó vệ sinh, chứ có bao tay nhiều khi bàn tay sợ mất vệ sinh. Mình ăn chứ không phải là trai ăn đâu mà lo. Thấy cũng dai dai đó. Chả ăn dai là chả bở, chả dở. Dậu nó trơn trơn ngoài à, khi nó lấy nước để muối vô. Thôi được chị ơi. Dậu nó Lát trơn nó nó chừng mau nhạt ra luôn luôn chị chị ơi. Mình nhồi lâu não dai luôn đấy. Dạ. Nhưng mà nhìn bây giờ nhìn là thấy hấp dẫn rồi nè. Vẫn à. Bây giờ sẽ tới tiết mục chiên chả cá. Mình ép cho dẹp ha. Dạ. Mẹ tôi lên đây. Nồi cà ri gà để qua đây đi. Chị mà bật bếp ga lên đi chị. Đưa để nó bật cái để cái nồi cà ri đó hả? Chiên chả ngon ghê không? Dạ. Chiên chả ăn lát nữa chị ăn thử miếng coi thưởng thức đi vừa ăn chị. Chủ yếu là nó vừa ăn nha. Cho nóng mà lấy tô bự nghe. Dạ cái mùi biết ngon rồi. Dạ để nóng rồi em múc cái bụng. Dạ mấy cái mùi biết ngon rồi. Thì chứ bằng chả. Nó cũng nở lên rồi ha. Nè nó nổi này nè, nó nổi lên chả. Dạ. Nó sạc xuống. 3 miếng nữa đi. Ép đi chị. Đây, miếng chả đã chín rồi. Thưởng thức coi nó thưởng thức thử rồi vừa ăn không? Mấy miếng sau này chắc là vàng nhanh hơn á. Vàng nhanh hơn. Nó lửa nó đủ lửa rồi. Biết gì dầu ăn nó nóng sẵn rồi. Dạ. Mình cắt ra cho thưởng thức nha. Mình ở trong bếp thì mình được quyền thử mà đúng không chị? Được quyền thử. Ăn thấy sao? Mình làm mình cũng phải khen ngon. Mình làm thưởng thức coi ngon người ta mới ngon chứ. Em thử một miếng nha. Ôi nóng quá, nóng hổi à? Nóng, giờ thổi. Ngon hả chị? Ngon á. Tè cái là gọi. Chả rất là dai nha mà thôi, kiểu như là cá của mình bắt lúc sáng á, nên nó ngon cũng là lẽ thường tình. Má vừa ăn mà nhìn là ngon rồi. Dai. Đó, mình làm lẩu canh chua luôn ha. Nấu canh chua đồ cù lao. Dạ. Đây. Canh chua thịt gà. Hoành tráng, mọi người thấy không? Có cả tháp bia ở nhà luôn. Đợi là cái gì đây? Thôi nữa bà có uống bia không? Wow. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.